Duy Nguyễn xin chào quý anh em một đường sai nha. Hôm nay test cái đờn gửi cho anh Tạo ở Thái Bình ha. Cây này có giá là 5 triệu. Thì cái này Duyên đã tích hợp một bộ nâng tiếng và phích cúp nó mobile, nó là nội lực thế hệ 2 ha. Tung đàn từ gỗ Polat. Cái đờn rất đẹp nha các quý vị. Rồi, mời cả nhà mình cùng tham khảo về phần âm sắc nha.